máy bay rồi hả phơi bay đại chẳng và mìnhจะทำจากจากพวกของจากพวกเตี้ยอันนี้เนี่ยปืนเดียว sao nó chọc đó Không mà chứ không bà đấy con quay vào này thôi ra thôi ấy đấy quỷ màu là thôi bắt nó đây ở đây ngủ hay em
จานมันก็ได้อะไรตุกใส่คลา Nó tục sai được. Giờ mình tôi có đang thôi. Không thể nhà nó đặt trong nó quay màu do căn thức thầy cái đồ sạc thì là con thì được ăn rồi ăn chay này tạm biệt xanh này Cứ thằng nó họp một kiểu. Chặt đam, chặt cả. Anh cho vậy vậy không các bạn các bạn vậy ha ngày đây mau sọc xe bên đây cái này con đấy tay ta tầm mặt đi kìa học pi ra mình làm một buổi học pi là không buổi hấp to rồi
nuôi sốt sải miên tại món sải thì bên đại sọc từ House bay chương còn về bạc miền chương đã về chương nước mặt thì ốc lực ham mơ lực thật lực đấy lực ham lực tung mơ mơ và thật lực đấy đau